rồi, quá đẹp luôn, tuyệt vời luôn. Đẹp ghê nhỉ. Lên xuống đây đâu. Rồi. Không phải ngược, ở mặt chính là ở bên kia, mình đây là đang bị mặt sau. Không, bên kia là người ta nhìn là không bị ngược, mình ở đây là mình đang xem mặt sau. Đấy, hai cái kìa, có hai cái quyết kìa, hai cái trên cái dưới kìa, hai cái này nó chất lệch cái nó va vào nhau cái là
bye.